Đây là con phím mà không cần lắp keycap thì các bạn cũng biết nó là con phím nào rồi đúng không? Và nó thật sự quen thuộc với người nhà nhà. Đây là Ola S75. Cũng lâu rồi mới lại thay keycap cho Ola S75, một chiếc bàn phím quốc dân trong tầm giá. Và bộ keycap mình chọn hôm nay đến từ nhà XVX luôn. Kiểu nhìn cái vai nó nhẹ nhàng ấy, với một đứa nóng tính như mình thì chắc bộ keycap này nó sẽ hợp. Lần này XVX đã gia công rất tốt với đóng gói chỉnh chu. Unbox thì thấy ngay bộ keycap trước mặt luôn. Thôi mình tranh thủ mau vào lẹ lẹ để anh em hóng nha. Rồi, mình lắp xong rồi và tổng thể thì nó quá đẹp luôn. Thật sự nó đẹp một cách mà không có cái từ nào mà để diễn tả thay cái chữ đẹp cả. Trời, nó đẹp một cách mê ly luôn. Và sau test để các bạn có thể tham khảo thêm thử con phím này nha.